Zippo Slim 1960 sọc dưa nha anh. Slim 1960 sọc dưa. Có chỗ cho anh khắc tên luôn. Dòng này là dòng Slim ha. Chữ xéo mọc ngược đít lồi. Chữ xéo mọc ngược đít lồi nè. À, đít mọc ngược luôn ha, chữ xéo mọc ngược đít lồi 1960 nha. Mỗi bên hai, một bên 2 chấm, một bên 3 chấm, dòng Slim một bên 2 chấm, một bên 3 chấm, nó là 1960 nha. Đít lồi. À, bất bột, bánh xe sỏi chỉ bất bột luôn nha mấy anh. Vỏ ruột trùng năm nha. À, em rút ruột cho mấy anh coi. À, ruột rất là rõ luôn. Bát bè nè, 251-7191 thấy không? Ruột rất là đẹp. Ruột còn rất là đẹp luôn. Đó. Sỏ chỉ bớt bột luôn nha. Và cái này đít lồi luôn. Đây sọc dưa ha. Có chỗ cho mình khắc tên luôn. Dòng sọc dưa luôn ha, đít lồi luôn, hàng hiếm cho mình sưu tập hàng hiếm luôn ha. Chữ xéo mọc ngược, đít lồi, bánh xe sỏ chỉ ha. Mặt sau nó có chấm bị cấn ở đây một chút xíu nè, chấm nhỏ xíu xíu xíu. Đó, ở chỗ này là nghịch một xíu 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 ha. Nhìn đi không thấy nhưng mà phải nói cho anh biết. Đây, chó chỗ cho anh khắc tên luôn ha. Bỏ ruột trùng năm ha, mọc ngược luôn nha, đít lồi luôn nha, xó chỉ luôn nha.